1, 2, 3. Okay, let's start. My name is Pavel Korchagin, and I'm sysadmin in CopCop. And first of all, thank you for coming today. I'm really glad to see all of you here. And last 2 years, I've been presenting technical topics on Syscon, but this year I decided to present something non-technical, but something that can be useful, that can be related to our job and useful for our career. This year I will present about the basics and simple things about self-development for IT engineers. And at first, short disclaimer. There is no exact science. Sorry. He has to translate for me. Hôm nay thì tôi sẽ là compiler nếu các bạn hiểu compiler interpreter các bạn thì việc sẽ giúp Pasha dịch một chút các bạn. Xin phép được làm thì Pasha muốn cảm ơn các bạn đã tham gia ngày hôm nay. Thì năm ngoái Pasha đã present từ giờ tôi 2 năm trước Pasha đã present những cái quyết định phân tích của lần này Pasha muốn là share những cái gì về năm technical topic, những cái kỹ năng không phải là vấn đề kỹ thuật của chuyên môn nhưng mà vẫn là những thứ có thể giúp đỡ cho công việc của bạn và cái sự nghiệp của các bạn. Thank you. So, since there are no exact science and no clear guidances like do this and do that and you will come to success, everything that I will say today are based on my own experience, my own conclusions and my own mistakes. And I'd like to share it with you, but of course your experience may be different. So feel free to adjust it, complete it and change it by your own choice. Chính xác là đối với khoa học trong tất cả những cái instruction hay là những cái share mà Pasha sẽ làm trong ngày hôm nay. Tuy nhiên thì tất cả những cái gì mà Pasha muốn share ngày hôm nay thì liên quan là cái trải nghiệm của riêng bạn nó, những cái kết luận của riêng bạn trong quá trình làm việc nhiều năm công tác và quan trọng là những cái trải nghiệm là được đúc kết sau những cái lỗi lầm của bạn ấy trong thời gian đã qua. Và các bạn muốn share với các bạn có thể để lắng nghe và có thể chủ động tùy chỉnh nó adjust theo cái trải nghiệm như vậy. But I think everything that I will say today will be useful for you. So let's start. At some point of time, when you already have some experience and some knowledge, you may ask yourself what I can improve, how I can grow as a professional, and what exactly I can improve. Đến một thời điểm nào đó trong cái sự nghiệp của bạn hay bạn có một số kiến thức gì đó rồi các bạn sẽ dừng lại và tự hỏi mình là có những gì mình có thể improve được, có những gì mà mình có thể phát triển thêm cái sự nghiệp của mình bằng cách nào. Or, for example, your team are going to implement Kubernetes, and there is two books in front of you. And here's the question: which one you will read first? And will answer be different if you are a team leader of this team, not just the usual sysadmin? Ví dụ như là team của bạn, ví dụ tôi đang implement Kubernetes thì có một quyết định đưa ra là cuốn sách mà các bạn đọc trước và cái quyết định có thể ảnh hưởng đến cái việc là cái vị trí của bạn là team leader hay là chỉ sysadmin đơn thuần hay là một specialist. So at first let's find the skills we can improve and divide them on 5 different skill sets and describe them later. So at first one, it's a hard trending skills. It's a skills about most modern technologies. Second, it's a hardcore skills. It's a skills that are most commonly used. Then soft skills is mostly about the communication ability. Personal effectiveness is about your ability to do your job effectively and about your performance. And fundamental skills, it's about the skills that you can develop all your life. Thì
trước khi để trả lời hai câu hỏi kia thì chúng ta có nên chuyển qua cái việc mà phân loại những cái skill này gọi là phải improve một chút. Có 5 cái skill mà chúng tôi list ở đây, như là cái hard training skill, những skill về những công nghệ mới nhất hiện tại, mới nhất luôn. Thứ hai là những công nghệ về hardcore skill, thực ra những kiến thức thực sự chuyên môn, nhưng mà những thứ mà chúng ta phải làm của khi mà công ty chúng ta yêu cầu. Thứ ba là soft skill, bạn biết rồi, như là cái việc mà tăng cái hiệu quả làm việc bản thân. Và cuối cùng là những cái skill rất cơ bản như nào chúng ta sẽ nói ở sau. So let's describe them in details. About the first one is a hard training skills. It's the skills and knowledges about technologies on the bleeding edge. They're most modern and progressive, like modern databases, modern frameworks, modern automation, containerization, and so on. It also can be related to some specific solutions which are not commonly used, like in-house solutions specific to our technological stack, or some vendor-specific solutions used to use in your company. Cái hard training skill là skill liên quan đến công nghệ mới nhất, leading edge, gọi là nghe được hóa rất là nhiều trên internet. Nhưng mà những công nghệ mới nhất đó thì có một cái vấn đề là nó không được bền, và thậm chí là có thể là nó sẽ thay đổi rất là nhanh. Không biết là nó có phát triển hay không nữa. Và ví dụ như là các database mới nhất, những công nghệ mới nhất liên quan đến Microsoft CI/CD hay là automation, các skill khác thì có thể liên quan đến cái technology stack mà có thể dùng trong công ty của bạn, hoặc là nhiều công ty khác trong cộng đồng, giống như là các ngôn ngữ mới, cái library của framework mới, hay là các software stack solution, và thậm chí là có những cái skill mà nó chỉ dùng ở trong công ty của bạn thôi, nhưng mà nó mới là một thứ rất là mới mà mọi người nói về nó. So the skills are quite volatile and changing fast together with the trends. But if you're able to catch the trends about immature technologies in your field of interest, you can learn them in advance and use them even before they will become mature and quite commonly used. And it can give you some advantage and make you more valuable on the market. For example, a few years ago, everybody was crazy about Docker and containerization. But now it's quite commonly used thing, and almost everybody use it. Another example, it's MongoDB. A few years ago, everybody was crazy about NoSQL, but now it's not commonly used now because some disadvantages was revealed. And there's vice versa. You can get some benefits from learning it, or you can just waste your time. Cái vấn đề của cái việc mà học những cái công nghệ mới nhất là nó là cái khả năng của bạn bắt trend như nào. Bạn phải bắt trend và tỉnh táo lại cho mình những cái skill này. Những cái công nghệ mới nhất thì là nó có thể thay đổi và nó có thể chết. Ví dụ như là có hai cái ví dụ đây, ví dụ là vài năm trước thì tất cả mọi người đều nói về Docker. Thiếu cái về Docker rất phát triển, Kubernetes rất phát triển, thì ok. Nhưng mà cũng vài năm trước, 3-4 năm trước thì đó tất cả mọi người đều nói về MongoDB. Nhưng bây giờ MongoDB sau khi mà có những cái benefit hay advantage của nó review ra là nó không hiệu quả, hoặc là nó design rất là chán chẳng hạn, thì không ai nhìn Docker nữa. Thì cái việc các bạn bắt trend nó 50-50. Nên khi mà bắt trend tốt thì bạn sẽ có học nó trước khi mà thực sự phát triển ấy, thì nó sẽ làm lợi thế rất lớn của bạn. Cái giá trị của bạn trong market nó tăng rất là nhanh. Thế là cái thứ mà bạn phải tỉnh táo khi mà học đầu tư thời gian vào cái hard training skill. Okay, the next skill set, it's a hardcore skills. It's a most commonly and widely used skills in our daily job, and they're most demanded. It's skills about most commonly used database, operation system, networking, programming languages, and so on. And it's always good to invest your time to learning deeply the hardcore skills, because it's a necessary basis, and without having this basis you are not able to understand some more complicated concepts
like the topic about in-kernel tracing with BFP trace that Tom will present later. So by learning this skill, you will always have very solid base, so it's worth to invest time in it. Những cái skill set tiếp theo mà các bạn cần phải đầu tư thời gian vào thì chúng tôi gọi là cái hardcore skill. Hardcore skill khi tôi nói tức là những cái thực sự là những kiến thức chuyên môn mà mình học. Ở đây là có partial list một số những cái hardcore skill về database, Linux, network, system design. Thì tất cả những skill này là những skill mà thực ra là mình cần phải có để làm được cái công việc của chuyên môn. Thì khi mà chúng ta học là đầu tư thời gian thì cái này chúng ta có một cái basic, cái nền tảng cực tốt để phát triển cái hướng tiếp theo. Thực ra có sao đơn ví dụ là topic của tôi ấy, cuối buổi chiều ngày hôm nay là liên quan đến Linux tracing. Nếu mà các bạn mà nắm được cái base về Linux tốt đấy thì nó là một cái công cụ tuyệt vời để các bạn làm những phần tiếp theo. Kể cả BPF là công nghệ cực mới nhưng mà nếu các bạn không có cái base nó khả năng là sẽ vô dụng. So if you're thinking about their books that can help you to improve your hardcore skills, there is a link under this QR code leading to some sites with their very good books related to the different IT knowledges. So you can use it and find something useful for you. Trên cái QR code thì chúng ta có các bạn scan thì nó sẽ đưa các bạn một cái link mà chúng tôi recommend những cuốn sách mà các bạn nên học để master cái hardcore skill này. Thì các bạn có thể scan thử và follow những cái gì chúng tôi đã suggest để improve the basic skill. Books. Books, exactly. And one more important thing is about hardcore skills. In the process of gaining knowledge and experience, we engineers can develop some specific kind of mindset or the way of thinking. This mindset can be used to prevent making mistakes. And the things that you gather can be written down as a kind of a spells that can be used in a daily life to prevent you from making mistakes. Một cái vấn đề liên quan đến cái hardcore skill này là khi mà các bạn có thời gian để học và nghiên cứu tất cả những thứ này thì mỗi người chúng ta sẽ có một cái cách suy nghĩ, một cái mindset khác nhau. Tuy nhiên là có những cái mindset hay những cái gọi là wisdom word như là ok, tôi có thể tạm dịch là những lời vàng ngọc của các thế hệ đi trước mà có thể giúp chúng ta để sử dụng cho những cái tình huống mà thường gặp và có thể giúp chúng ta tránh được những cái lỗi lầm không cần thiết. Nó giống như là những cái câu thần chú mà chúng ta có thể đưa ra khi chúng ta gặp vấn đề. The most simplest example of these spells is do not deploy after 6 p.m. on Friday, or test your software before deploying on production. This is the simplest one, but if you will have these spells that will help you to avoid making problems. Một câu trong những cái câu thần chú và những câu mà chúng ta khá là phổ biến trong việc semi, chúng ta luôn nói với nhau là đừng bao giờ deploy cái gì muộn vào chiều thứ sáu, và đừng bao giờ deploy cái gì lên production mà không có test. Thì nó là những cái white words chúng ta có thể nói với nhau, mặc dù nó rất đơn giản nhưng mà nếu mà không có những cái nhắc nhở đó thì cũng là lỗi lầm có thể diễn ra cách rất đơn giản. And there are a set of spells I found by myself and which is good for me. It's the Zen of Python. It's 19 guiding principles for developers that may be used not only for developing code on Python, but can be used in engineering, operation, and even in the daily life. So there is a 19 guiding principles. They may look quite simple, but they are actually quite deep. So if you will spend your time and understand it, it will give you some quite deep knowledges. For example, my favorite one, it doesn't work. Okay. So this one, in the face of ambiguity, refuse the temptation to guess, which means it's always better to have
everything defined explicitly, because if it's not, you may want to guess, but you can guess wrong. And if you guess wrong, it may lead you to some mistakes. So in practice, I'm always asking my colleagues to provide everything necessary to the task that I have to perform, to the steps I have to perform, or the expected results in the most explicit way. And if it's still something unclear for me, I will ask them back. And for me, it helps to avoid making mistakes. Một cái ví dụ là khá là chắc là đơn giản về những cái white notes hay là những cái câu thần chú mà các bạn follow ấy, mà chúng ta có thể nhìn thấy đây là gen of Python. Các bạn có thể chạy cái này trên máy các bạn sẽ hiện ra nó có 19 cái lời gọi là lời vàng ngọc, chúng ta nên nghe theo. Thì tất cả những cái thứ này là thực ra nó là sinh ra cho mục đích là của developer khi mà họ develop phần mềm gì đó, nhưng mà có thể apply được cho rất nhiều người. Để developer sẽ là những người mà operate cái system của chúng ta. Thì thực ra là có 19 cái guideline hay là instruction như này, nhưng mà nó khá là sâu sắc, thì cũng nên bỏ thời gian ngồi đọc để hiểu nó. Đối với cá nhân Pasha thì là cái whiteboard mà thích nhất đấy là khi mà gặp một cái gì đó không rõ ràng, tốt nhất là mình đoán. Đơn giản thôi, khi mà thấy một cái không rõ ràng, tốt nhất là mình đoán, hỏi mọi người một cách rõ ràng nhất, hỏi người confirm nhất. Khi có một request là không hiểu, hỏi người confirm không hiểu cái này kia, anh muốn để làm gì, thì cái việc đó thì nó sẽ làm chúng ta tránh được những lỗi lầm không cần thiết, ít nhất là trong cái việc giao tiếp với nhau. Đó, đây là một cái vấn đề mà qua startup như thế này rất nhiều công ty. Cái này nói riêng với các bạn cấp tốc thôi. Nói riêng với các bạn cấp tốc là nếu mà các bạn cảm giác là nhiều khi qua startup hỏi hơi nhiều, thì đây là bạn thực ra là cái philosophy của bạn ấy. Cái cần biết một thứ là rõ ràng, chủ yếu là để tránh những lỗi lầm có thể xảy ra thôi, chứ không phải ủ hành ai hết. Okay. Thank you. So the next skill set is the soft skills. It's mostly about your communication ability to work in a team, find resolve the conflicts in your team and so on. And so far there is no very clear definition about the soft skills. So you can find some books and articles. There is a lot of internet how to improve them. But the most important thing here is that you always have to check yourself and pay attention on your communication ability, how it's comfortable for others to communicate with you, because it's important. And if you don't have a clear understanding about that, you can ask your colleagues or even your boss to ask you for the feedback. Okay. Thì tiếp theo chúng ta phải nên học là những cái kỹ năng mềm, soft skill, soft skill đúng không? Thì soft skill thì chủ yếu về cái kỹ năng giao tiếp, rồi khả năng làm việc nhóm, rồi cái kỹ năng giải quyết. Về thực ra khi các bạn làm việc với team nhiều một chút là các bạn phải làm rất nhiều cái việc liên quan đến cross team communication, thì cái việc giải quyết conflict với các team là cực kỳ quan trọng. Và thêm nữa là các bạn phải có đủ độ mềm dẻo cần thiết. Tất cả cái này là cũng không có một cái con hướng dẫn tuyệt đối là thể làm học đúng, thì ra có rất nhiều thứ mà các bạn phải đọc trên internet thì cái này. Nhưng mà cái việc mà để làm nó đúng đắn nhất ấy, thì một lần nữa tốt nhất là đừng đoán, các bạn sẽ hỏi cái feedback từ bạn bè, đồng nghiệp, những người bạn thích, những người bạn ghét, rồi hỏi cái nên hỏi, và thậm chí là sếp của các bạn. Thì tất cả những người đó sẽ cho bạn cái feedback về điều các bạn có đủ flexible không, hay là bạn là những người luôn luôn tạo ra conflict, hay là bạn đưa ra quyết định như thế nào. Feedback là cách tốt nhất. Thank you. So the next one is about your personal effectiveness. It's mostly about your way to solve and accomplish your task well in time. And mostly it's a consequence of good time management, planning, your ability to learn fast, staying focused on your task and not being distracted by some other things,
and your ability to fight with the procrastination. Phần tiếp theo là cái phần tăng cái hiệu quả làm việc cá nhân. Thì đây có một số cái thứ cơ bản cần phải quan tâm, như là khả năng quản lý thời gian, khả năng có thể học những thứ mới, khả năng lập kế hoạch, và tập trung vào ra cái vấn đề rất là quan trọng liên quan đến cái việc tránh cái việc ngưng trì trệ. Cái việc ngưng trì trệ này nó Yes. So procrastination is when you're doing anything except of the real thing that needs to be done. Like you're scrolling your Facebook instead of preparing for the exam because you want to have some fun instead of having just a boring study. And we all do that. And the one thing we have to do is just to force yourself to stop it, force yourself to do something important instead of just wasting time. Cái việc ngưng trì trệ là vì các bạn cũng hiểu, nó là cái điều khi mà bạn trốn tránh cái việc làm cái việc thực sự cần thiết bằng việc hoặc là không làm gì cả, hoặc là làm việc vô ích kiểu như là lướt Facebook. Thì thực ra cái cách mà để tránh cái việc ngưng trì trệ thì chỉ có một cách là kỷ luật, tự force bản thân là stop cái việc trì trệ này. Ở đây có một cái định khá là hay về trì trệ, chúng tôi đọc ở trên slide. So there is a link under QR code leading to their quite funny video from the TED Talk when the guy explaining what is the procrastination and how it works in your brain and what's the reason for that. So follow it if you want to learn more. Ở đây chúng tôi cũng đã có một cái trên cái code này sẽ lên tới một cái TED Talk về vấn đề trì trệ này. Làm sao để xử lý vấn đề trì trệ này các bạn có thể tham khảo. So, a few words about context switching and being focused. There is a lot of noise around us. Messengers, Facebook, even your colleagues coming to you and asking for some random question because they just lazy to Google for a few minutes. And when you're switching from your work, you're being distracted. You're making a context switch. And when you have to come back to work, you have to remember everything that you was keeping in your brain while working. And it's cost you some energy, it will take time. And sometimes you can even remember some details. And these details will lead to the problems like mistakes in the code, mistakes in general. So by doing context switching too often and being distracted, you can lose a lot of your performance. Về cái vấn đề về tập trung và context switching thì cái việc này có thể diễn ra khi bạn đang làm gì đó, làm đang code hay làm gì đó, cần tập trung rất là cao, nhưng mà có rất nhiều thứ mà có thể distract, có thể quấy nhiễu bạn, ví dụ như tin nhắn từ Facebook hay tin nhắn từ những cái chat, rất nhiều chat, không đi tôi khoảng 5 cái chat, gọi chat khác nhau, hoặc là các bạn có thể bị làm phiền bởi một coach đồng nghiệp đó hỏi những câu hỏi rất đơn giản, nhưng mà thực ra là những câu hỏi các bạn ấy chỉ có thể Google trong vòng 2 phút thôi. Thì tất cả những điều đó là các bạn phải dừng lại, nốt lại cái gì trong não của bạn, tức là mình đã làm cái gì trong giải quyết vấn đề của người ta. Khi mà quay lại mình phải nhớ lại tất cả những thứ gì mà đã làm trong thời gian đó. Thì thực ra là bạn nhiều khi là não của mình không đủ sức để làm cái việc đó, bạn sẽ dẫn đến mistake là quên cái này quên cái kia, mình sẽ làm code của bạn fail hay là những gì quan trọng bị fail. Thực ra cái vấn đề này sẽ là ảnh hưởng tiêu cực của bạn rất lớn. Tức là nếu các bạn đã là Syscon thì context switching là vấn đề của CPU, chứ không phải vấn đề của people. Nếu mà too much context switching cũng làm cho CPU bị quá tải và làm cho server bị chậm. Cái đấy thì nói sau có thể giới thiệu một chút của tôi. Okay. Exactly. So I don't really like context switching, so I'm trying to not to context switch as much as possible. So I turned off all the notifications on my phone except the important one,
When, for example, someone mentioned me in Slack or some working chat just because they want to have some, get my attention. I also put my phone to the silent mode forever to not to distract my colleagues by noises and sounds from my phone. Về cá nhân Pascal thì bạn ấy xử lý cái vấn đề về việc ví dụ như là tắt tất cả những cái notification không cần thiết, và chỉ enable những cái notification của những cái chat channel khi mà có ai đó mention thôi, bởi vì là họ gửi cái muốn gửi cái message cho mình, có những cái message trực tiếp cho mình thì mình cũng nên nhận cái đó. Ngoài ra thì ví dụ điện thoại, những cái thứ cá nhân của mình không nên để cho những cái chuông điện thoại hay tin nhắn tương tác suốt ngày và ảnh hưởng đến đồng nghiệp trong khi đang làm việc. Thứ nhất là nên tắt nó. And I'm checking the chats, working chats and email from time to time, not every time, not to be distracted. And it helps me to stay focused and do some long-term job, but sometimes make my boss unhappy. Thank you. I understand. Vì có sẽ tắt tất cả những notification mà ra không phải là cứ có tin nhắn là check ngay lập tức, mà sẽ check nó vài phút, 15 phút gì đó, thì không phải là phản ứng ngay lập tức. Thì cái điểm bất lợi của nó là nhiều khi có thể làm cho người khác mà kiểu khi mà contact lại bạn đấy thì khi mà rất là bị phiền khi mà không trả lời kịp. Ví dụ như là tôi thì mà tôi cũng phải gọi riêng hỏi sao không trả lời khi người ta thì kể. So, how to increase your personal effectiveness? At first, stop procrastinating. Force yourself to do something useful. Then manage your time, it's important. Reduce your context switches and reduce information and noise. All these things may sound quite simple, but it's very complicated to implement in real life. So it will you need to spend some effort on it. Vậy thì chốt lại về cái việc tăng hiệu suất của bản thân thì có vài cái điểm, đó là cái luôn chỉ trệ, quản lý thời gian của bạn tốt hơn, giảm thiểu cái vấn đề context distract, giảm thiểu những cái thông tin phiền phức không cần thiết ở bên ngoài. Thực ra là nghe nó khá đơn giản nhưng thực ra cũng phải đầu tư khá nhiều thời gian để tự rèn bản thân để tránh được những vấn đề này. So let's move to the last one. It's fundamental skills. It's a skills that you gain all your life and they will stay with you all your life. I'll say that there is mostly five fundamental skills. It's responsibility, focusing on the goal, choosing communication model, and passion for work. I'll describe them later. Phần cuối mà tôi muốn trình bày ở đây là những cái kỹ năng rất cơ bản, là những kỹ năng mà nó không phải là trên gì đó, những thứ mà theo bạn cả đời. Thì ở đây chúng tôi có đưa ra 4 cái vấn đề kỹ năng cơ bản mà tôi nghĩ là rất quan trọng. Đó là cái tinh thần trách nhiệm, khả năng định hướng rõ ràng về mục tiêu của mình, và khả năng chọn cái phương thức giao tiếp phù hợp trong từng hoàn cảnh, và cái niềm đam mê với công việc. Tất cả những phần này chúng tôi sẽ nói ở sau. So the first one is responsibility. I think everybody knows what is that, so let me make an example what is low, high and middle responsibility. For example, the person with the low responsibility most likely will not show any desire to solve a problem or take responsibility of solving a problem. And he will try to abstract or switch responsibility to someone else. Về tinh thần trách nhiệm, những người mà có tinh thần trách nhiệm thấp thì thường là cũng chẳng có cái nhu cầu mà giải quyết vấn đề gì hết, thì có vấn đề gì đó thì cũng kệ nó đi, vì nó không phải là vấn đề của tôi, những người khác có ai đó sẽ thích đấy, hoặc là đẩy cái trách nhiệm cho người khác. And of course we know that it's quite complicated to work with the persons like this, just you simply can't rely on them. Cơ bản nói chung là làm việc với những người có trách nhiệm rất là khó chịu. Quite sure. So the person with the middle responsibility can observe the problem and take responsibility for solving it. But if in case of some problems, he will give up, finding excuses or blame environment or someone else. Những người mà cái tinh thần trách nhiệm ở mức mà trung bình là những người có thể là theo dõi hoặc là xem xét cái vấn đề có thể xảy ra như nào và sẵn sàng nhận trách nhiệm đó,
Tuy nhiên là khi mà nó hơi khó một chút thì thường có xu hướng là bào chữa hoặc là đẩy cái trách nhiệm cho người khác. And person with a high responsibility level are able to observe the problem and take responsibility for him and for his team. He is able to analyze his own mistakes and mistakes of his team. He also can be proactive and do something in advance to prevent making mistakes. And this person can also admit his team mistakes as his own. Những người có trách nhiệm cao là những người có thể sẵn sàng giải quyết các vấn đề và nhận trách nhiệm với những vấn đề xảy ra, thậm chí là có cái kỹ năng để phân tích và xử lý vấn đề của bản thân cái người đó và đưa ra những cái kết luận của cái giải pháp, và thậm chí là có thể nhận cái trách nhiệm của cả team. Ok, cái vấn đề ông này ông kia làm mà thực ra nó là lỗi của tôi. Thế, và thực ra có tinh thần rất là chủ động để tránh cái lỗi lầm có thể xảy ra. And I think it's quite clear that it's much more productive and easy to work with the people having high responsibility level because you can rely on them and it's just faster. So you should pay attention on your responsibility level and try to increase yourself. But if you don't have a clear understanding, you can also ask your boss or your colleagues to give you a feedback. It's like a universal choice. Ask for somebody. Chúng tôi đưa ra những cái mức độ về tinh thần trách nhiệm để chỉ nói cho các bạn thấy là thực ra là khó chịu như thế nào với những người mà vô trách nhiệm hoặc là làm sao làm những người tinh thần trách nhiệm cao thì rất là dễ chịu, rất là nhanh chóng, mọi thứ suôn sẻ. Thì các bạn nên đầu tư thời gian để mình trở thành một người có trách nhiệm. Thì có trách nhiệm đấy thì làm sao để biết được mình có trách nhiệm tốt nhất? Các bạn nên nhận feedback từ đồng nghiệp và sếp. So, and about focusing on the goal, it's your ability to set the goal and follow it. So, let's say there are three levels: it's high, middle, and low. With the low level, person can't make a plan, can't set a deadline. In the middle, can do this and make a risk estimation, and on the high, have a complete understanding about plans, risk, and estimations. He also can make a rollback, plan B, and so on. Những người mà có khả năng định hướng và khả năng đạt mục tiêu tốt thì những người có sót thì chúng ta chỉ là hai mức độ thôi, là thấp và cao. Thấp là những người mà chị chẳng biết là cái target của mình trong cuộc sống là gì, mà khi mà có cái target cũng chẳng xét được cái deadline là bao giờ để xong. Và những người mà khi có cái clear goal mind thì là họ hiểu rất rõ về mục tiêu của mình và thậm chí là đặt ra nhiều plan A, B, C, D, E, F và thậm chí có reverse plan, và khi mà có vấn đề xảy ra với cái plan của họ sẵn sàng tìm ra cái giải pháp rất là độc đáo để xử lý cái vấn đề đó, để thực sự họ muốn cái mục tiêu đấy phải đạt được, họ rất muốn. And about their communication model, it's mostly about your ability to build a communication model when both parties have a win-win. There are three different outcomes from a communication. At first, when both parties have a benefits, it's a win-win. The second one, when one party cheat and second lose, it's win-lose. And the next one is when both lose, it's lose-lose. It's terms from their game theory explaining the outcome of communication between two parties. And I think the best one is win-win. So I provided some QR code with a link to a very funny game explaining their communication models in details and showing the outcomes of them. Okay. Cái phần tiếp theo là chúng ta cần phải học trong cái kỹ năng cơ bản là khả năng mà chọn những cái cách mà giao tiếp trong những tình huống cụ thể. Thì ở đây cái cách mà giao tiếp mà mọi người đều mong muốn nhất thì nó sẽ là win-win, tất cả mọi người đều, hai người đều có cái benefit đấy, cái là người với nhau, người họ thân thiện. Tuy nhiên là trong cuộc sống thì có rất nhiều lúc mà người mình muốn làm tốt người ta lại cheat với mình, hoặc là cả hai bên đều cheat với nhau, thì nó sẽ làm có những cái phân loại kiểu win-win, lose như thế. Thì những cái người mà có cái kỹ năng mà lựa chọn cái cách mà giao tiếp tốt thì họ có thể tìm được cái mô đồ mà
phù hợp trong tình huống nhất. Giờ cái này nó dựa trên một cái game theory mà trên cái QR code mà tôi giới thiệu đây, thực ra là một game rất là hay. Các bạn chơi nó mất khoảng vài phút nhưng thực ra các bạn có thể nghĩ về nó và nghiên cứu nó thực ra rất là sâu sắc. Tôi nghĩ là game một ít một ngày cuối tuần để học nó, khi nào gặp gặp người nào nên đối xử như nào, cũng là không phải lúc nào cũng là nó chơi ra người ta chơi lại kiểu như thế, và không phải lúc nào cũng gọi là hòa hợp thân thiện suốt được. Các bạn phải có cái phương thức để lựa chọn cái cách ứng xử trong cái tình huống cụ thể. Các bạn nên chơi game là tôi rất là khuyến khích các bạn nên chơi thử. Okay, and the last one, you have to have a passion for work. It's mostly about your motivation, but everybody can find a motivation in different things. For example, you can want to increase your salary income or impress your wife or your girl. So feel free to find their motivation by yourself. But you need to have it. Bây giờ cái question forward này thì hơi khó nói một chút, là có nhiều lý do để bạn yêu công việc của mình, nhưng mà nhiều khi là bạn rất là cần để được motivate, để được khuyến khích từ một cái cách mà phù hợp, và bạn phải tìm cái cách mà làm nó trong cái phương thức mà có chất lượng tốt nhất để kích thích bản thân để làm những việc đó, không phải tự nhiên là sẽ có được cái passion. Yes, and not the passion, like motivation is not enough. You always need some resources to get the things done. And there are 4 resources I'd say that you may have. It's intellectual, mental, physical, and emotional. So all of them is important. And you should maintain them to be able to do the things and reach the goal. For example, for the intellectual, to gain intellectual resources, you always need to learn something new to increase your intellectual level that will be able to learn new things. Okay, thực ra khi mà để có cái sự yêu thích của công việc của bạn, nếu khi không phải là bạn chỉ yêu thích là đủ, và nếu không phải chỉ được khuyến khích là đủ, mà bạn cần phải hiểu là bạn cần có những cái nguồn năng lượng nhất định để maintain cái sự yêu thích đó. Thì ở đây thì chúng tôi có list ra là những cái phần liên quan mà những cái năng lượng resource energy mà bạn cần có. Ở đây sẽ là năng lượng tinh thần, năng lượng thể chất và cái khả năng điều phối cảm xúc, hoặc là cái tri thức. Thì bạn phải phát triển tất cả những thứ này ở cả 4 khía cạnh một cách cân bằng, thì nó mới giữ cho bạn cái passion của bạn nó luôn luôn gọi là ở cái level mà bạn có thể chấp nhận được. Okay, so now we know about the skills and the skill sets, so let's set a budget for them. I'd say that for hot trending skills, they can be useful for a few years because they're changing fast. Hardcore skills will stay with you about 10 years because the technological stack still tend to change. Soft skills and personal effectiveness will stay with you a decades because we still have to adapt to the changing conditions of communication, our tool set, and so on. And the fundamental skills will stay with you all your life. Bây giờ các bạn biết là những cái skill set này mà các bạn cần phải học, và chúng ta đã phân loại thành 5 loại, thì chúng ta cần phải set cái file, cái độ ưu tiên cho tất cả những skill đó. Nhưng bạn nhìn thấy là cái skill thì ở đây thì okay, hot trending skill thì thực ra nó có thể giúp bạn trong vòng vài năm, maybe là có thể lọt được hơn chút, nhưng mà ví dụ những cái trend mà bạn bắt sai thì nó chỉ giúp bạn vài năm thôi. Những cái mà hardcore skill rồi những chuyên môn ấy, thì bạn có thể trong 10 năm thì tôi 10 năm công tác thì kiểu thế. Thì tất cả những skill tôi học basic thì cũng giúp tôi. Soft skill thì hoặc là cái personal effectiveness thì có thể giúp bạn trong vòng vài chục năm, bởi vì là tại sao là chỉ vài chục năm thôi, vì là cái xu thế và cái cách mà giao tiếp nó thay đổi rất là nhiều. Ví dụ ngày xưa các bạn viết thư với nhau, nói chuyện với nhau, thực tế bây giờ các bạn chat với nhau, các bạn giao tiếp qua Facebook, thì tất cả những skill này nó sẽ thay đổi. Nên là lấy lý do tại sao nó có thể last trong vòng vài chục năm thôi. Nhưng mà những cái fundamental skill là những thứ mà có thể kéo bạn suốt đời. So it always worth investing time from fundamental skills to their hard training skills because they will stay with you longer and affect everything. And for example, if you want to grow as a manager,
it's worth to invest in time from bottom to the top, from blue to red, because blue skills are most important. And if you're going to grow up as a skillful specialist, it's worth investing time from the top to the bottom. Chỉ đó nếu các bạn muốn phát triển cái sự nghiệp của bạn theo hướng là manager, tất nhiên các bạn đi từ dưới lên. Nếu các bạn muốn mình làm specialist thì đi từ trên xuống theo cái lộ trình như thế này. So coming back to original question, which book you have to read first? And if you are a manager, like a team leader, you'd better to get some more common knowledge that covered book on the right. But if you're a specialist or sysadmin, actually you need to read both, but the left one will give you more specific knowledges. Okay. Thế quay trở lại câu hỏi ban đầu là cái cuốn sách mà bạn nên đọc trước. Nếu bạn là manager thì bạn nên đọc những từ chung mà có cái bao quát một chút thì đọc bên phải. Nếu bạn là CME hay là specialist thì đọc hai cuốn. Nhưng mà đọc vừa bên trái trước, bên trái nó sẽ cho nhiều kiến thức thực tiễn hơn. So, as a conclusion, you should choose your self-development plan, and you always should understand what you're doing and what for, and in which direction you want to grow. And you have to invest your time and resources wisely to not to spend it on some irrelevant things. And it's also worth investing time in long-term skills, because they will affect everything and stay with you all your life. You should always stay focused, maintain needed resources, do not to distract on some unimportant things, and communicate efficiently and build a win-win. Try to do it always. Okay, so cái cuối cùng mình tôi muốn đưa thông điệp cuối cùng mà muốn đưa các bạn là về các bạn nên chọn cái phương án và phát triển bản thân dựa trên thông tin chúng tôi đã cung cấp các hướng ở trên dưới lên trên đó, và các bạn nên đầu tư chọn cái thời gian và công sức của bạn một cách hợp lý, đừng bỏ thật nhiều thời gian công sức để vào những thứ vớ vẩn. Nên đầu tư thời gian vào những cái skill mà nó cái long term skill, và set goal đó là focus và maintain new resource. 4 phút sau chúng tôi đã list ở cái phần trước ấy, và để tìm cách này giao tiếp một cách tuyệt vời. And thanks for listening. Спасибо.